Dưới ánh trăng mờ nhạt, câu chuyện rùng rợn về cái chết oan nghiệt của chị Nguyệt vẫn được dân làng Nghệ An truyền tai nhau, lạnh cả sống lưng. Chị Nguyệt và anh Hà từng là một đôi vợ chồng trẻ, nhưng vì những trận cãi vã không hồi kết, họ quyết định chia tay. Tuy nhiên, Hà không chấp nhận sự thật này. Gã nhiều lần tìm đến chị Nguyệt, van xin cô tái hợp. Dẫu vậy, chị Nguyệt luôn kiên quyết từ chối, vì cô đã quá sợ hãi trước tính cách ghen tuông mù quáng của anh. Đêm định mệnh ấy, trong cơn cuồng loạn, Hà mang theo con dao đến nhà tìm chị Nguyệt lần cuối. Sau khi bị khước từ, cơn thịnh nộ trỗi dậy, Hà không còn giữ được bình tĩnh. Gã đâm chết chị Nguyệt ngay tại chỗ. Trong hoảng loạn, Hà phi tang xác chị dưới dòng sông cạnh cây cầu cách nhà cô 3 km. Sáng hôm sau, gia đình chị Nguyệt không thấy cô đâu, nhưng cũng không ai nghĩ đến chuyện xấu. Chỉ vài đêm sau, cha chị Nguyệt nằm mơ thấy cô xuất hiện trong bộ đồ ướt sũng, đôi mắt đầy đau khổ. Cô chỉ tay về hướng cây cầu và thốt lên: "Con ở đây, cha ơi, cứu con!" Giật mình tỉnh dậy, ông vội vã báo với mọi người. Khi đến nơi, thi thể chị Nguyệt được tìm thấy, trắng bệch, đôi mắt mở trừng trừng như trách móc. Từ ngày ấy, Hà không còn đêm nào yên giấc. Hình ảnh chị Nguyệt, mái tóc rũ rượi, đôi mắt đầy hận thù, xuất hiện trong từng giấc mơ. Cô thường cười lạnh lẽo: "Anh nợ tôi mạng sống, hãy trả đi." Hà gầy rộc, thần trí hoang mang. Không chịu nổi sự giày vò, gã đến đồn công an thú nhận mọi tội lỗi. Ngày Hà bị kết án tử hình, câu chuyện càng thêm ly kỳ. Trong giờ phút cuối đời, khi kim tiêm chạm vào da thịt, gã hét lên thảm thiết: "Nguyệt, tha cho anh, đừng kéo anh đi." Nhưng Hà chỉ nhìn thấy bóng dáng chị Nguyệt trong bộ đồ trắng, nở nụ cười quỷ dị: "Anh nợ tôi mạng sống, tôi đến đòi." Người ta nói khi Hà chết, mắt gã vẫn trợn trừng như thấy điều gì khủng khiếp. Đến nay, dưới cây cầu nơi tìm thấy thi thể chị Nguyệt, nhiều người vẫn thấy bóng dáng mờ mờ như đang khóc than, khiến ai đi ngang cũng lạnh sống lưng. Sau khi Hà chết, dân làng tưởng câu chuyện đã khép lại. Nhưng không, cây cầu nơi chị Nguyệt bị phi tang vẫn trở thành điểm nóng của những hiện tượng kỳ bí. Người ta đồn rằng vào những đêm không trăng, khi đi ngang cây cầu, họ thường nghe tiếng khóc ai oán văng vẳng, như tiếng của một người phụ nữ đang oán trách. Có người còn thấy bóng dáng một cô gái áo trắng, tóc dài xõa, đứng tựa vào lan can cầu, mắt đỏ hoe nhìn về phía dòng sông. Hễ ai dừng lại nhìn lâu, bóng dáng ấy bỗng xoay đầu, để lộ khuôn mặt trắng bệch, đôi mắt trợn trừng khiến người xem lạnh toát cả sống lưng. Chưa hết, những gia đình sống gần cây cầu cũng không thoát khỏi sự quấy phá. Nhiều nhà kể rằng họ thường nghe tiếng gõ cửa lúc nửa đêm, nhưng khi mở ra chỉ thấy gió thổi lạnh lẽo, chẳng có bóng người. Một đứa trẻ sống gần đó thậm chí bảo đã nhìn thấy chị áo trắng ngồi trên cầu, vừa khóc vừa gọi: "Cha ơi, cứu con!" Điều này khiến dân làng sợ hãi, chẳng ai dám qua cầu lúc đêm khuya. Còn về gia đình Hà, họ cũng không được yên. Bố mẹ Hà kể rằng, từ ngày gã chết, đêm nào trong nhà cũng nghe thấy tiếng bước chân đi qua, đi lại trong phòng giam gã từng ngủ khi còn sống. Một lần, người mẹ tỉnh dậy lúc nửa đêm, thấy bóng một người phụ nữ đứng trước cửa, khuôn mặt đầy oán hận, chỉ thẳng về phía bà, rồi biến mất. Sau đó bà ngã bệnh, sức khỏe ngày càng tệ mà không rõ nguyên nhân. Người làng mời thầy cúng về trừ tà, nhưng các thầy đều lắc đầu, nói rằng oán khí của chị Nguyệt quá nặng, khó mà hóa giải. Dân làng đành lập một bàn thờ nhỏ ở chân cầu, ngày rằm và mùng 1 đều thắp hương, cầu mong chị được siêu thoát. Tuy nhiên, những hiện tượng kỳ lạ vẫn tiếp diễn, như một lời nhắc nhở rằng sự oán hận của người chết oan không bao giờ dễ dàng tan biến. Cho đến giờ, cây cầu vẫn bị đồn là cầu ma, và người ta thường rỉ tai nhau rằng nếu có việc gấp phải đi qua, hãy mang theo một nhành tỏi hoặc lá bùa để tránh bị kéo xuống dòng sông lạnh lẽo. Sau khi bàn thờ dưới chân cầu được lập, những hiện tượng kỳ bí tưởng chừng đã lắng xuống, nhưng thực chất lại ngày càng đáng sợ hơn. Một hôm, một nhóm thanh niên tò mò thử thách lòng gan dạ, rủ nhau ra cây cầu lúc nửa đêm. Họ mang theo đèn pin, cười đùa ầm ĩ, không hề để ý đến không khí lạnh lẽo bất thường. Khi đứng giữa cầu, một người trong nhóm bỗng im bặt, mặt tái xanh. Cậu chỉ tay về phía lan can, nơi có bóng dáng một người phụ nữ áo trắng đang ngồi, đôi chân buông thõng xuống dòng sông. Cả nhóm quay lại, nhưng ngay sau đó, bóng người ấy bỗng chậm chậm quay đầu, để lộ khuôn mặt trắng bệch, đôi mắt sâu hoắm đầy máu. Họ hét lên kinh hoàng, vứt hết đồ đạc, chạy thục mạng khỏi cầu. Từ hôm ấy, người thanh niên dẫn đầu nhóm đột ngột phát điên. Anh ta suốt ngày làm nhảm: "Cô ấy kéo tôi, cô ấy muốn tôi chết." Không lâu sau,
Anh ta mất tích, chỉ để lại đôi dép trên lan can cầu, khiến dân làng thêm phần sợ hãi. Gia đình chị Nguyệt cũng không yên ổn. Cha chị, người đã mơ thấy chị báo mộng tìm xác, kể rằng gần đây ông liên tục gặp ác mộng. Trong giấc mơ, chị Nguyệt xuất hiện với đôi mắt uất hận, trách móc ông đã không bảo vệ được cô. Bà mẹ thì nhiều lần nghe thấy tiếng chân người đi lại trong nhà, nhưng không thấy ai. Đặc biệt, vào đêm rằm, cả nhà đồng loạt nghe thấy tiếng chị Nguyệt gọi: "Cha ơi, cứu con thêm lần nữa." Một bà lão sống gần cây cầu khẳng định chị Nguyệt chưa siêu thoát vì vẫn còn oán hận. Bà bảo đã thấy bóng cô lang thang quanh chân cầu, ánh mắt vừa đau đớn vừa tức giận, như đang tìm kiếm một thứ gì đó chưa hoàn thành. Dân làng một lần nữa mời thầy cúng, nhưng vị thầy này cũng lắc đầu. Oán khí quá nặng, không thể siêu độ nếu người chết chưa hết uất hận. Dần dà, người ta đồn rằng những ai qua cây cầu mà mang tâm địa xấu hoặc đã từng làm việc sai trái đều có nguy cơ bị chị Nguyệt kéo xuống sông. Lời đồn lan xa, khiến cây cầu trở thành nơi bị nguyền rủa, không ai dám bén mảng vào ban đêm, trừ những kẻ gan dạ hoặc quá đỗi bất đắc dĩ. Sau những sự kiện kinh hoàng ở cây cầu, dân làng Nghệ An càng thêm dè chừng. Nhưng những hiện tượng tâm linh không dừng lại, mà ngày càng quái dị hơn. Một đêm mưa gió, anh Toàn, một người lái xe tải, vô tình phải qua cây cầu để giao hàng. Dù đã nghe những lời đồn giận người, anh vẫn tự trấn an mình rằng đó chỉ là chuyện bịa đặt. Tuy nhiên, khi xe anh chạy đến giữa cầu, máy bỗng dưng chết máy. Anh Toàn cố gắng khởi động lại, nhưng vô ích. Trong lúc đang loay hoay kiểm tra, anh nghe thấy tiếng gõ nhẹ vào cửa sổ xe. Quay đầu nhìn, anh giật mình thấy một người phụ nữ áo trắng đứng ngoài cửa kính. Đôi mắt lạnh lẽo nhìn thẳng vào anh. Anh Toàn hoảng hốt, không dám mở cửa. Nhưng khi quay lại nhìn, bóng dáng ấy đã biến mất. Ngay lúc anh thở phào, gương chiếu hậu phản chiếu rõ mồn một khuôn mặt chị ta đang ngồi ngay sau ghế lái, miệng mấp máy. "Xuống đây với tôi." Hoảng loạn, anh bật cửa lao ra ngoài, bỏ cả xe lại. Khi dân làng tìm thấy anh sáng hôm sau, anh ngồi thất thần bên đường, miệng chỉ lặp đi lặp lại: "Cô ấy kéo tôi." Hiện tượng khác cũng bắt đầu lan sang các gia đình gần đó. Người ta kể rằng vào những đêm mưa, tiếng khóc than lại vọng lên từ cây cầu, hòa cùng tiếng mưa như ai oán. Có lần, một cặp vợ chồng sống gần đó nghe thấy tiếng gõ cửa giữa đêm. Tưởng hàng xóm cần giúp đỡ, họ mở cửa, nhưng không thấy ai ngoài một vệt nước ướt kéo dài từ cửa vào giữa nhà. Sau đó, họ liên tục mơ thấy chị Nguyệt xuất hiện, ánh mắt đầy oán hận, đứng ngay đầu giường nhìn chằm chằm. Thậm chí có một lần, một nhóm trẻ con nghịch ngợm ra cầu câu cá. Một trong số đó báo đã nhìn thấy bóng dáng ai đó ngồi dưới chân cầu, nhưng khi lại gần chỉ thấy một vệt nước lạnh ngắt. Tối đó, đứa trẻ sốt cao, luôn miệng ú ớ: "Đừng kéo cháu xuống." Dân làng quyết định mời một thầy Pháp nổi tiếng từ xa đến để trừ tà. Nhưng khi đến cây cầu, thầy Pháp chỉ đứng một lúc rồi lắc đầu. "Cô ấy không chịu rời đi, cô ấy vẫn đợi ai đó." Câu nói ấy khiến mọi người càng thêm kinh hãi, và cây cầu mãi mãi bị xem như nơi trốn không nên đặt chân đến, đặc biệt vào những đêm mưa gió. Dù đã mời bao thầy Pháp đến trừ tà, cây cầu vẫn không yên bình. Những hiện tượng kỳ lạ ngày càng trở nên khó lý giải, khiến dân làng Nghệ An không dám bén mảng. Một đêm trăng mờ, bà Lý, một người già trong làng, vô tình đi ngang cây cầu khi trở về từ nhà con gái. Vốn tin vào tâm linh, bà mang theo tỏi và lá bùa hộ thân. Nhưng khi đến giữa cầu, bà bỗng nghe thấy tiếng bước chân đằng sau mình. Quay lại, bà không thấy ai. Tiếng bước chân mỗi lúc một gần hơn, như ai đó cố tình theo sát. Bà Lý tăng tốc, nhưng đôi chân như bị níu lại. Cảm giác nặng trĩu khiến bà gần như không thể bước nổi. Trong lúc hoảng loạn, bà nghe một giọng nói lạnh lẽo vang lên: "Tại sao bỏ đi? Hãy ở lại với tôi." Bà Lý quay đầu, thấy một bóng trắng lướt ngang qua. Khi được người làng tìm thấy sáng hôm sau, bà đang ngồi co rúm ở đầu cầu, khuôn mặt trắng bệch và không nói nên lời. Không chỉ người lớn, những đứa trẻ trong làng cũng bắt đầu gặp hiện tượng kỳ lạ. Một cậu bé tên Tùng kể rằng khi chơi trốn tìm gần cây cầu, cậu trốn dưới gầm cầu và bất ngờ nhìn thấy một đôi chân trắng nhợt treo lơ lửng. Nghĩ là bạn đùa, Tùng gọi nhưng không ai trả lời. Khi ngẩng đầu lên, cậu thấy khuôn mặt một người phụ nữ với đôi mắt trừng trừng nhìn thẳng vào mình. Cậu sợ hãi chạy về nhà, và từ hôm đó liên tục bị sốt cao, mê sảng, nhắc đến người phụ nữ dưới cầu. Đỉnh điểm là khi một gia đình quyết định làm lễ cầu siêu tập thể tại cây cầu. Trong lúc làm lễ,
Bát nhang trên bàn thờ bất ngờ bốc cháy, còn chiếc đèn dầu tắt phụt dù không có gió. Một người trong đoàn khẳng định đã nghe thấy tiếng ai đó thì thầm: "Đừng làm lễ, tôi không cần siêu thoát." Điều này khiến mọi người đều sợ hãi bỏ về. Những sự việc kỳ lạ ngày càng gia tăng và không ai còn dám đến gần cây cầu, kể cả ban ngày. Dân làng đồn rằng chị Nguyệt chưa tìm được người chịu trách nhiệm cho oan hồn của mình, và chừng nào oán hận chưa được giải, chị sẽ mãi quanh quẩn tại đây, kéo bất cứ ai xui xẻo ngang qua xuống làm bạn trong dòng sông lạnh lẽo. Câu chuyện về cây cầu tiếp tục trở thành nỗi ám ảnh trong lòng dân làng Nghệ An. Những hiện tượng tâm linh không chỉ dừng lại mà còn mang sắc thái kinh hoàng hơn, như thể oán khí của chị Nguyệt ngày càng mạnh mẽ. Một đêm trời không trăng, ông Tâm, người từng là bạn của Hà, đi qua cây cầu trên đường về nhà. Khi vừa bước đến giữa cầu, ông cảm giác có ai đó vỗ nhẹ lên vai mình. Giật mình quay lại, ông chỉ thấy không gian tĩnh lặng và ánh đèn lờ mờ hắt xuống dòng nước. Nhưng khi quay lại phía trước, ông tái mặt. Trước mắt ông là một người phụ nữ mặc áo trắng, tóc xõa dài che kín khuôn mặt, nhưng đôi mắt lóe sáng trong bóng tối. Bóng người ấy chậm rãi tiến gần, mỗi bước chân lại khiến không khí lạnh buốt hơn. Quá sợ hãi, ông Tâm hét lên, ngã quỵ xuống. Đến sáng hôm sau, người ta tìm thấy ông ngất xỉu trên cầu, chân tay lạnh ngắt, miệng vẫn mấp máy những lời khó hiểu. Hiện tượng kỳ lạ không chỉ xảy ra vào ban đêm. Ban ngày, có người đi qua cầu kể rằng họ thấy một bóng người nhảy xuống sông tạo ra tiếng nước lớn. Nhưng khi chạy đến nhìn xuống, mặt nước vẫn phẳng lặng, không một gợn sóng. Có người còn nghe tiếng gọi yếu ớt, "Cứu tôi", vọng lên từ dưới lòng sông, khiến họ sợ hãi bỏ chạy. Những gia đình gần cây cầu tiếp tục bị quấy nhiễu. Một đêm, ông Hải, một người sống gần đó, đang ngủ thì nghe tiếng bước chân chạy quanh nhà. Ông mở cửa ra nhưng không thấy ai, chỉ có những dấu chân ướt kéo dài từ ngoài sân vào tận cửa. Sau đó, ông mơ thấy chị Nguyệt đứng bên bờ sông, ánh mắt đầy uất hận, chỉ tay về phía mình. Từ hôm ấy, ông Hải liên tục gặp xui xẻo, làm gì cũng không thuận lợi, như thể bị ám vận đen. Một người lớn tuổi trong làng kể lại rằng, vào những đêm gió lớn, nếu đứng từ xa nhìn về cây cầu, sẽ thấy bóng người phụ nữ áo trắng, ngồi vắt vẻo trên lan can, mái tóc dài bay phấp phới theo gió. Hình ảnh ấy cứ hiện lên như một lời nhắc nhở đầy uất hận rằng oan hồn chị Nguyệt vẫn còn đó, chờ một kết cục xứng đáng để được giải thoát. Thời gian trôi qua, cây cầu không còn là nơi qua lại mà trở thành biểu tượng của sự ám ảnh trong lòng dân làng. Những hiện tượng tâm linh không chỉ kéo dài mà còn ngày một dữ dội, như thể chị Nguyệt quyết không buông tha bất kỳ ai. Một đêm, nhóm công nhân được cử đến sửa lại lan can cầu, vốn đã xuống cấp sau nhiều năm không bảo dưỡng. Họ dựng trại gần đó và bắt đầu công việc. Đêm đầu tiên, mọi thứ diễn ra bình thường. Nhưng đến đêm thứ hai, một công nhân tên Minh nghe tiếng ai đó gọi tên mình. Giọng nói vang lên từ phía dưới cầu, yếu ớt và lạnh lẽo. Tò mò, Minh cầm đèn pin ra soi, nhưng dưới ánh sáng chỉ là dòng nước tối tăm, im lìm. Khi anh quay lưng định đi vào trại, một bàn tay lạnh ngắt chộp lấy chân anh, kéo anh ngã xuống đất. Minh hét lên hoảng loạn, nhưng khi các đồng nghiệp chạy ra, không ai thấy gì ngoài dấu tay ướt hằn rõ trên chân anh. Sau sự việc, Minh bỏ việc ngay lập tức. Những đêm tiếp theo, những công nhân khác kể lại rằng họ thấy bóng một người phụ nữ lững thững đi qua cầu vào lúc nửa đêm, nhưng khi chạy theo kiểm tra, bóng dáng ấy biến mất vào không khí. Một người thợ cứng cỏi hơn thử thách bản thân bằng cách đứng gác ở cầu suốt đêm. Nhưng đến sáng, anh ta được tìm thấy trong trạng thái thất thần, tay run rẩy, cầm một chiếc khăn ướt lạnh lẽo mà không ai biết từ đâu ra. Không chỉ công nhân, những người dân ở xa ghé qua cây cầu cũng không tránh khỏi ám ảnh. Một người lái đò kể rằng khi chèo thuyền gần cầu vào lúc tờ mờ sáng, ông nhìn thấy bóng chị Nguyệt đang đứng trên lan can, nhìn xuống dòng nước. Khi ông gọi lớn, bóng người ấy đột ngột nhảy xuống sông với tiếng nước vang dội. Nhưng khi ông trèo đến, mặt nước lại phẳng lặng như chưa từng có chuyện gì xảy ra. Càng ngày, lời đồn càng lan rộng rằng chị Nguyệt không chỉ oán hận những người liên quan đến cái chết của mình, mà còn trút giận lên bất kỳ ai dám đến gần cây cầu. Dân làng bàn nhau phá bỏ cầu để tránh tai họa, nhưng mỗi lần lên kế hoạch, lại có ai đó bị mộng mị thấy chị Nguyệt, ánh mắt đầy căm phẫn, thì thầm: "Đừng hòng xóa bỏ dấu tích của tôi." Câu chuyện về cây cầu và oan hồn chị Nguyệt ngày càng trở nên u ám, kéo theo những hiện tượng kỳ lạ khiến cả làng sống trong sợ hãi.
Những sự kiện mới không chỉ xuất hiện quanh cây cầu mà còn lan sang cả khu vực lân cận, như thể oán khí của chị Nguyệt đang tìm cách xâm chiếm khắp nơi. Một buổi tối, ông Bảy, người lái xe ôm, đang trên đường chở khách qua cầu. Khi vừa đến đoạn giữa cầu, đèn xe máy bỗng vụt tắt, không khí lạnh lẽo kỳ lạ ùa đến. Ông Bảy cố khởi động xe nhưng không được, đành dừng lại kiểm tra. Đúng lúc đó, vị khách ngồi sau hỏi khẽ: "Chúng ta có phải đang trên cầu không?" Ông Bảy vừa quay lại định trả lời thì tái mặt nhận ra không có ai trên yên xe. Hoảng hốt, ông bỏ cả xe, chạy một mạch về làng. Sáng hôm sau, người dân tìm thấy chiếc xe nằm nghiêng giữa cầu, nhưng không có bất kỳ dấu hiệu nào của vị khách mà ông Bảy đã chở. Những ngư dân trên sông cũng bắt đầu gặp chuyện lạ. Một tối trăng non, ông Phúc, người thường xuyên đánh cá gần cầu, nghe thấy tiếng khóc nỉ non từ xa vọng lại. Ban đầu ông nghĩ là tiếng gió, nhưng tiếng khóc ngày càng rõ, hòa lẫn với lời thì thầm: "Cứu tôi, đừng bỏ tôi." Khi ông Phúc ngẩng đầu lên, ông chết lặng khi thấy bóng một người phụ nữ đứng ngay trên mặt nước, mắt nhìn chằm chằm vào thuyền của mình. Ngay khi ông định chèo thuyền đi, bóng dáng đó chìm dần xuống nước, để lại những vòng sóng lăn tăn. Đêm ấy, ông về nhà sốt cao, miệng luôn lẩm bẩm: "Đừng bắt tôi." Những hiện tượng tâm linh còn xuất hiện ngay trong nhà của những người từng liên quan đến vụ án của chị Nguyệt. Một buổi tối, bà Thoa, một người hàng xóm cũ của chị Nguyệt, bất ngờ nghe tiếng gõ cửa dù đã rất khuya. Khi mở cửa, bà thấy một chiếc hộp nhỏ đặt trước hiên. Trong hộp là một bức ảnh cũ của chị Nguyệt. Góc ảnh bị ướt nhòe như vừa ngâm nước. Sau đêm đó, bà Thoa liên tục nghe tiếng chân bước quanh nhà, dù chẳng thấy ai. Câu chuyện càng ngày càng u ám, và người dân đồn rằng chị Nguyệt không chỉ oán hận người chồng cũ, mà còn trách móc cả những người đã thờ ơ, không giúp cô khi còn sống. Oán khí ấy lan tỏa khắp nơi, khiến không ai dám đến gần cây cầu, và ngay cả những kẻ vô tình đi qua cũng phải chịu sự ám ảnh kinh hoàng. Sau những câu chuyện rùng rợn, cây cầu trở thành vùng đất chết, không ai dám bén mảng. Thế nhưng, những hiện tượng kỳ lạ lại tiếp tục xuất hiện, như thể oan hồn chị Nguyệt vẫn tìm cách báo oán hoặc gửi gắm nỗi đau chưa được giải quyết. Một đêm, nhóm thanh niên trong làng, tò mò trước những lời đồn, quyết định thử thách bằng cách qua cầu vào nửa đêm. Họ mang theo đèn pin và điện thoại để ghi lại hiện tượng. Khi vừa đặt chân lên cầu, một cơn gió lạnh buốt thổi qua, dù trời hoàn toàn lặng gió. Một người trong nhóm bật đèn pin, nhưng ánh sáng lập tức nhấp nháy rồi tắt ngấm. Đột nhiên, một giọng nói khẽ vang lên từ dưới cầu: "Các người muốn thấy gì?" Cả nhóm quay đầu tìm kiếm, nhưng chỉ thấy bóng tối. Một lúc sau, tiếng nước vỗ mạnh vang lên, như thể có ai đó vừa lao xuống sông. Hoảng sợ, cả nhóm bỏ chạy tán loạn, và kể từ đó không ai còn dám thử lại. Không chỉ ở cây cầu, hiện tượng lạ còn xuất hiện trong làng. Ông Tín, một thợ mộc sống cách cầu không xa, kể rằng vào một đêm khuya, ông nghe tiếng gõ cửa dồn dập. Khi mở ra, không có ai. Nhưng sáng hôm sau, ông phát hiện một vệt nước kéo dài từ cửa nhà ra đến đường, như thể ai đó vừa lê bước trong đêm. Điều kỳ lạ là trên bàn làm việc của ông, một mẩu gỗ nhỏ bị khắc lên dòng chữ nguệch ngoạc: "Hãy nhớ lấy tôi." Những người sống gần sông cũng không thoát khỏi sự ám ảnh. Một buổi sáng sớm, bà Lan ra sông lấy nước, bất chợt thấy trên mặt nước hiện lên bóng dáng một người phụ nữ áo trắng. Hình bóng ấy đứng lặng, nhìn chằm chằm vào bà, rồi biến mất khi bà hét lên. Dòng sông bỗng chốc gợn sóng dữ dội, dù chẳng có ngọn gió nào. Điều kinh hãi nhất xảy ra khi một người đàn ông từ làng khác ghé thăm và vô tình chế nhạo câu chuyện oan hồn của chị Nguyệt. Đêm đó, ông mơ thấy mình bị ai đó kéo xuống nước, dù trong giấc mơ ông không ở gần sông. Khi tỉnh dậy, ông phát hiện trên cổ tay mình có vết bầm tím, như dấu ngón tay ai đó bấu chặt. Kể từ đó, ông không bao giờ dám nhắc đến tên chị Nguyệt nữa. Dân làng tin rằng hồn ma của chị Nguyệt ngày càng mạnh mẽ, và những lời đồn đại càng làm tăng thêm oán khí. Người ta nói rằng nếu không tìm cách giải oan, cây cầu và cả dòng sông sẽ mãi bị ám, và ai vô tình đi ngang đều có thể trở thành mục tiêu của oan hồn đầy oán hận. Những câu chuyện kỳ bí về cây cầu và hồn ma chị Nguyệt vẫn tiếp diễn, nhưng lần này còn kinh hoàng hơn, khiến dân làng không chỉ sợ hãi mà còn tuyệt vọng. Mỗi đêm, cây cầu trở thành một nơi rùng rợn, như đang tự mình kể câu chuyện đau thương của oan hồn. Một buổi tối, ông Hòa, người trông coi bến nước gần cầu, quyết định đốt nhang cầu xin chị Nguyệt đừng quấy nhiễu. Trong lúc đang khấn, ngọn nhang bỗng dưng tắt phụt,
Dù không có gió, ông Hòa toát mồ hôi lạnh khi thấy làn khói từ bát nhang cuộn lại thành hình một bàn tay chỉ thẳng về phía mình. Ngay sau đó, tiếng cười lanh lảnh vang lên từ dưới cầu, vọng đến làm ông rợn tóc gáy. Đêm ấy, ông Hòa bị sốt ly bì, liên tục mơ thấy hình ảnh chị Nguyệt đứng ở cầu. Mái tóc dài ướt sũng nhỏ, từng giọt nước xuống sàn, mắt trừng trừng nhìn ông. Những đứa trẻ trong làng cũng không tránh khỏi nỗi ám ảnh. Một buổi chiều, khi chơi đùa gần cây cầu, một bé gái tên Thương phát hiện một chiếc lược cũ nằm dưới đất. Khi nhặt lên, em nghe thấy tiếng ai thì thầm, "Trả lại cho tôi." Bé gái hoảng sợ ném chiếc lược đi, nhưng đêm đó, em mơ thấy mình bị lạc vào dòng sông tối đen, bị một bàn tay lạnh ngắt níu kéo. Sáng hôm sau, trên tay Thương xuất hiện những vết xước mờ, như thể bị cào. Không chỉ vậy, vào những đêm trời mưa, người ta nói rằng từ xa nhìn lại, cây cầu như chìm trong ánh sáng mờ ảo. Một số người khẳng định đã thấy bóng dáng chị Nguyệt đứng ở giữa cầu, tay cầm một chiếc khăn trắng vẫy gọi ai đó. Ai dám nhìn lâu đều cảm thấy mắt cay xè, sau đó liên tục gặp ác mộng về cây cầu và dòng sông. Câu chuyện đạt đến đỉnh điểm khi một gia đình trong làng quyết định làm lễ cầu siêu tại nhà để mong chị Nguyệt siêu thoát. Nhưng trong lúc làm lễ, con mèo đen trong nhà bất ngờ lao thẳng vào bàn thờ, hất đổ bát nhang. Ngọn nến trên bàn bùng cháy lớn, khiến mọi người bỏ chạy tán loạn. Người chủ nhà khẳng định rằng sau lễ, chị Nguyệt hiện về trong giấc mơ, nói: "Tôi chưa muốn rời đi." Dân làng ngày càng tin rằng oán hồn chị Nguyệt không chỉ dừng lại ở cầu mà đã lan khắp nơi, chạm đến những ai dám can thiệp hay vô tình bước chân vào vùng đất của oan hồn đầy hận thù. Những hiện tượng kỳ bí quanh cây cầu ngày càng tăng lên, không chỉ gói gọn trong những đêm khuya mà còn xảy ra vào ban ngày, khiến dân làng sống trong trạng thái sợ hãi tột độ. Dường như oán hồn của chị Nguyệt đã đủ mạnh để thao túng không gian và thời gian, gieo rắc sự kinh hoàng bất kể ngày đêm. Một buổi sáng sớm, ông Lâm, người thường qua cầu để đi chợ, kể rằng khi vừa đặt chân lên cầu, ông cảm giác chân mình dính chặt vào mặt gỗ như bị keo dính. Dù cố giãy giụa thế nào, ông cũng không thể nhấc chân lên được. Trong cơn hoảng loạn, ông nghe thấy tiếng thì thầm rất gần bên tai: "Đừng bỏ đi, ở lại với tôi." Ông Lâm hét lớn và ngay lúc ấy đôi chân được thả ra. Khi ông cúi xuống nhìn, mặt cầu hiện lên những vệt nước lấm tấm, như dấu chân ai vừa đi ngang qua. Không chỉ vậy, dân làng còn phát hiện cây cầu bỗng xuất hiện những dấu hiệu lạ. Một buổi trưa, chị Hoa, người bán hàng rong, đi ngang qua, bất chợt thấy trên lan can cầu khắc dòng chữ nguệch ngoạc: "Tôi bị phản bội." Dòng chữ ấy biến mất ngay sau khi chị quay đầu gọi người khác đến xem, nhưng hình ảnh đó ám ảnh chị mãi không thôi. Thời gian gần đây, các gia đình sống gần cây cầu liên tục nghe thấy tiếng động kỳ quái vào lúc nửa đêm. Tiếng bước chân lẹp xẹp vang lên quanh nhà, theo sau là tiếng gõ cửa nhẹ nhẹ nhưng dai dẳng. Một gia đình thử mở cửa ra xem, nhưng ngoài sân chỉ có một vũng nước nhỏ, lạnh lẽo như vừa ai đó đứng đó rất lâu. Điều khiến dân làng kinh hoàng nhất là sự việc xảy ra với anh Tuấn, một thanh niên trong làng. Một tối, anh qua cầu để đi thăm người thân, nhưng không thấy trở về. Sáng hôm sau, người ta tìm thấy anh ngồi bệt ở đầu cầu, toàn thân run rẩy, mắt nhìn chằm chằm vào khoảng không. Khi được hỏi, anh chỉ lắp bắp: cô ấy muốn kéo tôi đi." Từ đó, anh Tuấn không dám qua cầu nữa và luôn tránh nhắc đến tên chị Nguyệt. Những hiện tượng ngày càng dữ dội khiến dân làng tin rằng oan hồn của chị Nguyệt không chỉ dừng lại ở việc đòi công lý, mà còn đang trút giận lên tất cả, như thể cơn oán hận ấy sẽ không bao giờ nguôi ngoai. Câu chuyện về cây cầu và hồn ma chị Nguyệt không ngừng gây hoang mang trong lòng dân làng, và những hiện tượng kỳ lạ ngày càng trở nên tồi tệ hơn. Oán khí từ người phụ nữ chết oan không chỉ quẩn quanh cây cầu mà đã lan rộng khắp làng, khiến mọi người cảm thấy như bị đe dọa không ngừng. Một tối, khi trời đã khuya, ông Trường, một người chuyên thu mua đồ cũ, đi qua cầu để đến nhà một người bạn. Khi đi qua giữa cầu, ông bỗng nghe thấy tiếng bước chân nhẹ nhàng theo sau. Ban đầu, ông nghĩ là do gió thổi qua, nhưng khi quay lại, ông chỉ thấy bóng tối mịt mù, không ai cả. Tuy nhiên, ông không thể bỏ qua cảm giác lạnh buốt chạy dọc sống lưng. Đúng lúc đó, một cơn gió lạnh ùa qua và ông nghe thấy tiếng thở gấp gáp, như ai đó đang đứng ngay sau lưng. Ông quay lại, nhưng không có gì ngoài bóng tối. Trong thoáng chốc, một cảm giác ngạt thở bao trùm, như thể có ai đó đang siết chặt cổ ông. Hoảng sợ, ông chạy thục mạng về nhà. Nhưng khi về đến nơi,
Trên cổ ông có một vết đỏ, như dấu tay bị bóp nghẹt. Không lâu sau đó, một hiện tượng kỳ lạ nữa xảy ra với ông Khôi, người làm ruộng gần cây cầu. Ông kể rằng, một buổi tối khi đang làm cỏ ngoài ruộng, ông nghe thấy tiếng gọi tên mình từ xa. Khi bước đến gần cầu, ông bỗng nhìn thấy bóng dáng của một người phụ nữ, mặc chiếc áo trắng dài, đứng nhìn mình từ phía xa. Bóng dáng đó không cử động, chỉ đứng lặng yên như một pho tượng. Khi ông tiến lại gần hơn, bóng người ấy đột ngột quay lại, rồi dần dần chìm vào trong màn sương mờ ảo. Khi ông Khôi định quay lưng đi, một tiếng nói vọng ra từ trong sương. Đừng rời đi, tôi cần bạn. Không chỉ những người đi qua cầu, mà ngay cả những ai sống trong làng cũng không thoát khỏi ám ảnh. Một lần, bà Thái, một người già trong làng, đang ngủ trong nhà, bỗng dưng bị đánh thức bởi tiếng gõ cửa. Khi bà mở cửa, bà nhìn thấy một người phụ nữ đứng đó, tóc dài ướt sũng và mắt nhìn chằm chằm vào bà. Tuy nhiên, khi bà vừa định hỏi, người đó lại biến mất như chưa bao giờ tồn tại. Sáng hôm sau, bà phát hiện trên sàn nhà có những dấu chân nhỏ, ướt đẫm, dẫn thẳng từ cửa ra ngoài vườn. Câu chuyện về chị Nguyệt không chỉ khiến dân làng hoang mang, mà còn khiến nhiều người phải thay đổi thói quen sống. Họ không dám đi qua cầu vào ban đêm và ai cũng lo sợ rằng oan hồn của chị sẽ tìm đến họ bất cứ lúc nào, không buông tha bất kỳ ai liên quan đến cái chết đầy oan trái của cô. Oán hận như một làn sóng vô hình đang tấn công và chiếm lĩnh tất cả những ai dám xâm phạm vào vùng đất mà chị Nguyệt đã để lại. Những hiện tượng kỳ bí xung quanh hồn ma chị Nguyệt vẫn không ngừng gia tăng và càng lúc càng trở nên đáng sợ hơn. Oán khí mà chị Nguyệt mang theo như một thứ lực lượng vô hình, lan tỏa khắp ngôi làng và ảnh hưởng đến từng người. Vào một đêm giông bão, ông Cảnh, người lái xe tải, kể rằng khi anh lái xe qua cây cầu, đột nhiên chiếc xe bỗng dừng lại như thể bị mắc kẹt. Ông không thể khởi động lại, dù đã thử hết mọi cách. Trong đêm tối, ông thấy một bóng người phụ nữ đứng lặng yên giữa cầu, tóc dài phủ xuống vai, mặt mày u ám. Cái nhìn của người phụ nữ khiến ông Cảnh cảm thấy lạnh buốt từ trong tim ra ngoài. Đột nhiên, một cơn gió mạnh thổi qua làm cửa xe đóng sầm lại, khiến ông Cảnh hoảng hốt. Sau đó, chiếc xe tự động khởi động lại mà không rõ lý do. Tuy nhiên, ông không dám dừng lại, vội vã lái xe đi. Nhưng suốt đoạn đường tiếp theo, ông cảm thấy như có đôi mắt lạnh lẽo vẫn dõi theo mình. Bà Lan, một người bán rau gần cầu, kể lại câu chuyện mà bà không thể giải thích. Một sáng, khi bà đang bày rau trên sạp, bà nghe thấy tiếng nước vỗ vào thành cầu như có ai đó vừa nhảy xuống. Bà chạy ra kiểm tra nhưng chẳng thấy ai. Tuy nhiên, dưới mặt nước, bà bỗng nhìn thấy bóng dáng của một người phụ nữ đang lờ mờ hiện lên, tay giơ lên vẫy gọi. Bà sợ hãi quay lưng bỏ đi, nhưng khi quay lại, bóng dáng ấy đã biến mất. Ngày càng có nhiều người trong làng bị ám ảnh bởi những giấc mơ kỳ lạ. Một người tên Minh, vốn là người hay qua lại gần cầu, kể rằng mỗi đêm anh đều mơ thấy mình đứng trước một người phụ nữ, tóc dài và áo trắng, đôi mắt đỏ như máu nhìn chằm chằm vào anh. Mỗi lần tỉnh dậy, cơ thể anh đều ướt đẫm mồ hôi lạnh và cảm giác như mình vẫn còn đứng trước chị Nguyệt dù đã tỉnh dậy. Trong một lần, anh quyết định đến thăm một thầy bói và thầy đã cảnh báo anh rằng nếu không tìm cách giải oan cho hồn ma, anh sẽ bị kéo xuống sông giống như bao nạn nhân khác. Một hiện tượng khác xảy ra khi gia đình ông Hùng, người ở gần cầu, vào ban đêm nghe thấy tiếng cười khúc khích vọng từ ngoài sân. Khi ông mở cửa, chỉ thấy bóng tối và không khí ẩm ướt, như thể có ai đó vừa đi qua. Hôm sau trong vườn, ông phát hiện những dấu chân ướt đẫm dẫn thẳng từ cổng vào trong nhà. Kỳ lạ là không có ai đi vào vườn tối hôm trước. Câu chuyện về chị Nguyệt vẫn tiếp tục là nỗi ám ảnh kinh hoàng đối với mọi người trong làng. Những hiện tượng kỳ lạ càng ngày càng tăng và người ta tin rằng oán khí của chị Nguyệt sẽ không bao giờ nguôi ngoai nếu không có một cách giải thoát cho hồn ma đáng thương ấy. Sau những hiện tượng rùng rợn quanh cây cầu, dân làng bắt đầu tin rằng hồn ma của chị Nguyệt không chỉ tìm cách báo oán mà còn đang tác động trực tiếp đến những người đã vô tình xâm phạm vào thế giới của cô. Các hiện tượng kỳ lạ ngày càng xảy ra thường xuyên hơn, khiến người dân càng cảm thấy sự hiện diện của chị Nguyệt như một bóng ma không thể xua đuổi. Một đêm, bà Đào, người làm vườn gần cây cầu, kể rằng khi bà đi làm sớm, ánh sáng từ chiếc đèn pin của bà chợt nhấp nháy. Khi vừa bước vào khu đất của mình, bà nghe thấy một tiếng thở gấp gáp, như thể ai đó đang đứng ngay sau lưng. Bà quay lại nhưng chỉ thấy bóng tối tăm tối.
Tiếng thở ấy càng lúc càng to hơn, như thể có ai đó đang cố gắng xông vào bà. Sợ hãi, bà Đào vội vã bỏ chạy về nhà. Nhưng khi về đến cửa, bà thấy chiếc cưa gỗ của mình nằm chỏng chơ ngoài sân, với một vết cắt ngang như thể ai đó vừa dùng nó. Bà khẳng định rằng trước khi rời đi, bà đã cất chiếc cưa vào trong kho. Cùng lúc đó, một người thanh niên tên Bình, vốn là một trong những người không tin vào chuyện ma quái, đã thử đi qua cầu vào ban đêm, cố gắng để chứng minh cho những người trong làng rằng không có gì đáng sợ. Tuy nhiên, khi Bình bước lên cầu, bất ngờ chiếc điện thoại trong túi anh bắt đầu rung lên. Khi anh lấy điện thoại ra xem, màn hình chỉ hiện lên một dòng tin nhắn duy nhất: "Đừng đến gần tôi." Bối rối, Bình quay lại để rời đi, nhưng đột nhiên chiếc điện thoại của anh lại vang lên một tiếng động lạ, khiến anh bị giật mình. Anh liền chạy vội, và khi đến cuối cầu, anh thấy một bóng dáng trắng toát đứng chờ mình từ xa. Khi nhìn kỹ, đó là hình ảnh của một người phụ nữ, tóc dài, ướt sũng, đứng im lặng. Bình hoảng loạn quay lưng chạy về, nhưng khi về đến nhà, anh phát hiện tay mình bị những vết xước lạ, như thể bị ai đó cào. Không chỉ có những người đi qua cầu, mà ngay cả những người sống gần đó cũng gặp phải những hiện tượng kỳ quái. Chị Lan, một người phụ nữ sống gần cây cầu, kể rằng vào một buổi sáng sớm, khi chị ra ngoài sân, chị bỗng nghe thấy tiếng gọi tên mình từ trong vườn. Khi chạy ra kiểm tra, chị không thấy ai, nhưng khi quay lại, trên cửa nhà chị có một vết máu nhỏ, như thể ai đó đã để lại dấu vết. Những câu chuyện về chị Nguyệt và những hiện tượng kỳ lạ vẫn không ngừng xuất hiện, tạo nên một bầu không khí căng thẳng và sợ hãi trong ngôi làng. Người dân dần dần tin rằng chỉ khi nào hồn ma của chị Nguyệt được giải thoát, thì oán khí mới có thể tan biến, và mọi người mới có thể sống yên ổn trở lại. Khi những hiện tượng kỳ lạ trở nên ngày càng dày đặc, dân làng bắt đầu cảm nhận rõ rệt sự hiện diện của hồn ma chị Nguyệt, như thể cô đang giăng ra một vòng vây oán hận, không cho ai thoát khỏi. Những hiện tượng tâm linh cứ liên tục xuất hiện, khiến lòng người thêm lo sợ và hoang mang. Vào một buổi, bà Tâm, người sống gần cây cầu, đã có một trải nghiệm không thể giải thích nổi. Khi bà đang ngồi trong nhà, bỗng dưng nghe thấy tiếng đàn tranh vọng lại từ ngoài sân. Bà không biết ai đang chơi đàn vì xung quanh nhà không có ai. Tiếng đàn ngày càng rõ và du dương, nhưng khi bà bước ra sân kiểm tra, tiếng đàn lại biến mất. Bà đứng lặng một lúc, nhưng khi quay lại, một bóng người mờ ảo, mặc áo dài trắng đã đứng ngay trước cửa. Đôi mắt của người đó đỏ rực, ánh nhìn xuyên qua bóng tối như muốn chạm vào tận đáy lòng bà. Khi bà hoảng sợ lùi lại, bóng dáng ấy cũng từ từ biến mất. Không lâu sau, những hiện tượng kỳ lạ bắt đầu lan rộng hơn, khi một nhóm thanh niên trong làng quyết định thử sức đi qua cầu vào ban đêm. Họ không tin vào những câu chuyện ma quái, cho rằng đó chỉ là sự tưởng tượng của dân làng. Tuy nhiên, khi nhóm thanh niên vừa đặt chân lên cầu, bỗng dưng cây cầu rung lên như thể có một lực mạnh đang tác động. Một trong số họ, anh Nam, bỗng nhiên nghe thấy một tiếng cười vang lên trong đêm tối. Cả nhóm đều giật mình quay lại và thấy một bóng dáng phụ nữ đang đứng giữa cầu, tay giơ lên như đang ra hiệu cho họ đến gần. Tuy nhiên, khi họ bước đến gần hơn, bóng dáng ấy đột ngột biến mất, để lại một cảm giác lạnh lẽo bao trùm. Tất cả đều sợ hãi và lập tức chạy về, nhưng mỗi người đều cảm thấy một lực gì đó như đang đuổi theo mình. Một hiện tượng khác xảy ra vào một sáng sớm, khi ông Vũ, người thường qua cầu để đi làm, bị một cơn ác mộng kỳ lạ. Trong giấc mơ, ông thấy mình đứng ngay giữa cầu, với hồn ma của chị Nguyệt đứng trước mặt. Cô ta chỉ tay về phía ông rồi nói: "Tôi chưa bao giờ được giải thoát, đừng nghĩ mình sẽ thoát khỏi số phận." Khi ông tỉnh dậy, cả người ông đều ướt đẫm mồ hôi, và khi nhìn vào gương, ông phát hiện trên cổ mình có một dấu vết lạ, giống như bị ai đó siết chặt. Mỗi ngày, những hiện tượng này càng trở nên rõ rệt hơn, khiến người dân càng tin rằng hồn ma của chị Nguyệt không chỉ đơn giản là một lời cảnh báo, mà là một sự truy đuổi không ngừng, cho đến khi nào cô ấy được giải thoát khỏi những uẩn khúc của số phận. Người dân trong làng dần dần hiểu rằng chỉ khi nào họ đối diện với sự thật về cái chết oan khuất của chị Nguyệt, mọi chuyện mới có thể kết thúc. Những hiện tượng tâm linh ngày càng trở nên tồi tệ hơn, khiến dân làng không còn dám ra ngoài vào ban đêm. Hồn ma chị Nguyệt không chỉ ám ảnh những ai trực tiếp liên quan đến cái chết của cô, mà còn mở rộng sự tác động đến những người sống gần khu vực cây cầu. Một hôm, ông Hòa, một người già trong làng, kể lại một câu chuyện kỳ lạ.
Khi ông đang ngồi trước cửa nhà vào ban đêm, bỗng nhiên một cơn gió lạnh thổi qua. Ông nghe thấy một tiếng thét thảm thiết vang lên từ phía cây cầu. Ông vội vã chạy ra ngoài, nhưng khi đến nơi, chỉ thấy bóng tối và im lặng. Tuy nhiên, khi ông quay lại, ông thấy trên nền đất có một vết chân ướt dẫn thẳng từ cầu về phía nhà mình. Ông không dám bước tiếp vì cảm giác như có ai đó đang theo dõi mình từ phía sau. Cùng lúc đó, chị Minh, người bán hàng ở gần khu vực cầu, gặp phải một hiện tượng kỳ lạ khác. Một buổi sáng, khi chị đang lau dọn cửa hàng, bỗng nhiên nghe thấy tiếng cười khúc khích phát ra từ trong nhà mình. Khi quay lại, chị không thấy ai, nhưng cửa hàng bỗng dưng trở nên lạnh lẽo, như thể có ai đó vừa đi qua. Khi chị quay vào trong, chị phát hiện những đồ vật trong nhà bị xê dịch, như thể có ai đó đã vào và lục lọi. Điều kỳ lạ là những dấu vết này đều dẫn đến một bức ảnh cũ của chị Nguyệt mà chị đã đặt trên bàn thờ tổ tiên. Bức ảnh ấy lúc nào cũng bị lật ngược, nhưng lần này nó lại được đặt ngay ngắn đối diện với chị Minh. Không chỉ có những hiện tượng lạ lùng xảy ra trong nhà, mà những người ra ngoài vào ban đêm cũng không thể thoát khỏi sự hiện diện của hồn ma. Một tối, anh Quân, người đi làm xa về, khi đi qua cầu đã thấy một bóng trắng đứng giữa đường. Ban đầu, anh nghĩ đó là một người đi lạc, nhưng khi anh tiến lại gần, bóng dáng ấy đột ngột quay lại nhìn anh, đôi mắt đỏ rực như lửa. Ánh nhìn ấy khiến anh cảm thấy tê dại, và ngay lập tức, anh cảm giác như có ai đó đang siết chặt cổ mình. Anh cố gắng quay lại bỏ chạy, nhưng từng bước đi của anh dường như bị ngưng lại, như thể có một lực vô hình đang ngăn cản. Sau những hiện tượng kỳ lạ này, nhiều người trong làng bắt đầu không dám ra ngoài vào ban đêm, đặc biệt là gần cây cầu. Một số người còn kể rằng mỗi khi họ ra ngoài vào ban đêm, họ luôn cảm thấy có ai đó theo dõi mình, đôi khi là những tiếng cười, đôi khi là những tiếng gọi tên vọng lại từ xa. Những hiện tượng này càng khiến dân làng tin rằng chỉ có một cách duy nhất để chấm dứt sự oán hận của hồn ma chị Nguyệt. Đó là giúp cô giải thoát khỏi cái chết oan khuất mà cô phải gánh chịu. Với sự gia tăng của những hiện tượng kỳ lạ, dân làng bắt đầu cảm nhận rõ rệt rằng hồn ma chị Nguyệt không còn chỉ là một câu chuyện, mà trở thành một sự hiện diện đe dọa mỗi đêm. Những ám ảnh của chị Nguyệt càng lúc càng trở nên mạnh mẽ và tàn nhẫn, không chỉ đối với những người có liên quan, mà còn đối với những ai vô tình tiếp xúc với khu vực cầu nơi chị gặp nạn. Một ngày nọ, anh Đức, một người nông dân trong làng, đã có một trải nghiệm mà anh không thể lý giải được. Vào buổi sáng sớm, khi anh đi qua cầu để ra ruộng, anh nhìn thấy một chiếc bóng trắng đứng ở giữa cầu. Anh tưởng đó là người nào đó, nhưng khi đến gần, chiếc bóng lại biến mất. Sợ hãi, anh quay lại, nhưng đột ngột một cơn gió mạnh thổi qua khiến anh choáng váng. Anh cảm thấy như có ai đó đang đứng ngay sau lưng mình. Đang hoang mang, anh nghe thấy một tiếng thì thầm nhỏ nhẹ từ phía sau. Tôi muốn trả thù. Anh quay lại nhưng không thấy ai. Lúc này anh mới hiểu rằng mình không chỉ gặp phải bóng ma, mà là một sức mạnh không thể thấy bằng mắt thường, đang đeo bám mình. Thêm một hiện tượng nữa, vào một buổi tối, chị Mai, người bán bánh mì gần cầu, kể lại rằng đêm hôm đó, khi chị ra ngoài để lấy hàng hóa, bỗng dưng cửa hàng của chị tự nhiên đóng sầm lại. Chị vội chạy lại mở cửa, nhưng khi vừa bước ra ngoài, chị ngửi thấy một mùi hôi thối, giống như xác chết. Chị nhìn quanh nhưng chẳng thấy ai. Cả không gian xung quanh chị như chìm vào một không khí nặng nề, ẩm ướt. Khi chị quay vào trong nhà, tất cả các đồ vật trong cửa hàng đều bị xáo trộn, duy chỉ có một bức ảnh của chị Nguyệt trên bàn thờ tổ tiên. Bức ảnh bị xé nát, với những vết máu đỏ thẫm dính trên đó. Một hiện tượng khác xảy ra khi bà Hương, người bà già trong làng, vào một đêm mưa gió, quyết định ra ngoài để thắp nhang trên mộ tổ. Khi bà bước qua cây cầu, bà nghe thấy một tiếng cười khúc khích vang lên từ xa. Bà quay lại và đột ngột, hình bóng của một người phụ nữ mặc áo trắng hiện ra ngay trước mặt bà, đôi mắt đỏ như máu nhìn bà chằm chằm. Bà cố gắng kêu lên, nhưng cổ họng bà như bị nghẹn lại, không thể phát ra tiếng. Tiếng cười từ người phụ nữ ấy càng lúc càng lớn, khiến bà cảm thấy lạnh sống lưng. Đến khi bà không thể chịu nổi nữa, bà ngã quỵ xuống đất và hình bóng ấy biến mất vào không gian tối mịt. Cứ như thế, những hiện tượng kỳ lạ này không dừng lại, mà dường như chúng đang ngày càng lan rộng ra khắp làng, khiến người dân không khỏi lo sợ. Hồn ma chị Nguyệt với oán khí nặng nề vẫn tiếp tục bám theo những ai bước qua cây cầu. Người dân trong làng tin rằng chỉ khi nào cái chết oan khuất của chị Nguyệt được làm sáng tỏ và hồn ma của cô được giải thoát,
thì những hiện tượng tâm linh đáng sợ này mới có thể kết thúc. Sự xuất hiện của hồn ma chị Nguyệt không chỉ dừng lại ở những hiện tượng kỳ lạ, mà ngày càng trở nên ám ảnh và tàn nhẫn hơn. Những người dân trong làng không còn dám ra ngoài vào ban đêm bởi những hiện tượng tâm linh đáng sợ cứ liên tục xảy ra, khiến họ không thể bình tâm. Một tối nọ, ông Thành, một người làm vườn trong làng, quyết định ra ngoài để chăm sóc cây cối sau những ngày mưa lớn. Khi ông đi qua cầu, bỗng dưng ông nghe thấy tiếng nước chảy mạnh từ phía dưới cầu, như thể có ai đó đang lội qua. Tuy nhiên, khi ông cúi xuống nhìn, mặt nước lại phẳng lặng và không có gì bất thường. Chỉ một lúc sau, ông nghe thấy tiếng thở dốc như có ai đó đang đứng ngay phía sau mình. Ông quay lại nhưng không thấy ai. Khi ông tiếp tục đi, bỗng dưng có một bóng dáng trắng toát xuất hiện ở cuối cầu, đứng lặng lẽ. Ông định tiến lại gần để hỏi, nhưng bóng dáng ấy đột ngột biến mất, chỉ còn lại một cảm giác lạnh buốt bao trùm. Tiếp theo, vào một sáng sớm, anh Lực, một người thợ xây trong làng, bị một cơn ác mộng kỳ lạ. Trong giấc mơ, anh thấy mình đang đứng trên cây cầu, đối diện với hồn ma chị Nguyệt. Cô ta nhìn anh với đôi mắt đỏ ngầu, miệng mấp máy, nói những lời không rõ ràng. Chỉ trong giây lát, chị Nguyệt bỗng dưng lao về phía anh, khiến anh cảm thấy như có một sức mạnh vô hình đang siết chặt cổ mình. Khi tỉnh dậy, anh cảm thấy khó thở và lo lắng, như thể có ai đó vẫn còn đứng bên cạnh mình. Để giải tỏa nỗi sợ, anh quyết định đi qua cầu vào ban đêm. Tuy nhiên, khi vừa đến gần, anh cảm nhận được một cơn gió lạnh lẽo vù qua và tiếng cười của một người phụ nữ vang vọng trong không gian. Anh hoảng hốt quay lại, nhưng khi nhìn lên cầu, chỉ thấy bóng tối tăm tối và những tiếng thầm thì vọng lại từ xa. Một hiện tượng kỳ lạ khác xảy ra vào đêm hôm đó, khi một nhóm thanh niên trong làng quyết định thử sức đi qua cầu vào lúc nửa đêm. Khi họ vừa đặt chân lên cầu, bất ngờ cây cầu bắt đầu rung lên mạnh mẽ, như thể có một lực nào đó đang tác động. Một trong số họ, anh Dũng, nghe thấy tiếng gọi tên mình từ phía sau. Khi anh quay lại, bóng dáng của một người phụ nữ mặc áo dài trắng đang đứng chờ. Tuy nhiên, khi anh tiến lại gần, người phụ nữ đó đột ngột biến mất. Cả nhóm lập tức hoảng hốt chạy ra khỏi cầu, nhưng khi về đến nhà, họ phát hiện trên tay mình có những vết bầm tím kỳ lạ, như thể bị ai đó siết chặt. Những hiện tượng tâm linh này tiếp tục gia tăng và càng ngày càng trở nên phức tạp, khiến dân làng không thể sống trong yên bình. Mỗi đêm, người ta nghe thấy tiếng khóc, tiếng cười và những lời thì thầm bí ẩn từ phía cây cầu. Những dấu vết kỳ lạ xuất hiện trên các đồ vật, những vết máu vô hình cứ hiện ra và hồn ma chị Nguyệt vẫn không ngừng bám theo những ai bước qua. Người dân trong làng hiểu rằng chỉ khi nào cái chết oan khuất của chị Nguyệt được làm sáng tỏ, mọi hiện tượng này mới có thể kết thúc và sự bình yên sẽ trở lại. Sự hiện diện của hồn ma chị Nguyệt vẫn ám ảnh mọi người trong làng và những hiện tượng kỳ lạ không hề giảm bớt mà ngày càng trở nên ám ảnh hơn. Một buổi tối, khi trời trở lạnh, ông Quang, một người làm ruộng trong làng, đang đi về nhà thì bỗng cảm thấy có điều gì đó không ổn. Khi đi qua cây cầu, ông nghe thấy tiếng bước chân theo sau mình, từng bước chân nhẹ nhẹ nhưng rõ rệt. Ông quay lại, nhưng chỉ thấy bóng tối và không có ai. Cảm giác đó cứ tiếp tục đeo bám ông cho đến khi ông về đến nhà. Tuy nhiên, khi ông vào trong nhà, ông phát hiện chiếc đồng hồ treo tường của mình bị xoay ngược lại. Mặc dù trước đó, ông vẫn để nó đúng hướng. Sáng hôm sau, bà Lan, vợ ông Quang, đã chứng kiến một hiện tượng kỳ lạ khác. Khi bà đang rửa bát trong bếp, bỗng nghe thấy tiếng cười khúc khích phát ra từ trong nhà. Bà quay lại, nhưng không thấy ai. Cái cảm giác như có ai đó đang đứng ngay sau lưng bà khiến bà nổi da gà. Khi bà đi vào phòng ngủ, bà phát hiện chiếc giường của mình bị xáo trộn một cách kỳ lạ, như thể có người đã nằm trên đó và lăn qua lại suốt đêm. Tuy nhiên, không ai trong gia đình bà biết gì về chuyện này. Một đêm khác, chị Hoa, một người hàng xóm, đang ngủ say bỗng dưng bị đánh thức bởi tiếng khóc thảm thiết từ phía cây cầu. Chị vội vã chạy ra ngoài, nhưng không thấy ai. Tuy nhiên, khi nhìn xuống cầu, chị thấy có những vết chân lạ giống như dấu chân của một người phụ nữ đi xuyên qua cây cầu, từ bờ này sang bờ kia. Chị bắt đầu hoảng hốt, bởi những vết chân ấy đều ướt, như thể có ai đó vừa đi qua cầu ngay trước mắt chị. Cùng lúc đó, những người trong làng bắt đầu cảm nhận được một sự thay đổi kỳ lạ trong không gian. Vào mỗi đêm, không khí xung quanh cây cầu đều trở nên lạnh lẽo và nặng nề. Một số người khẳng định rằng họ nghe thấy tiếng thở dốc từ phía cầu,
như thể có ai đó đang đứng đó, chờ đợi điều gì đó. Cảm giác này khiến người dân không dám lại gần cầu vào ban đêm. Bà Chi, một người sống gần cầu, kể lại rằng vào một đêm mưa to, khi bà đang ngồi trong nhà, bà nghe thấy tiếng gọi tên mình vọng lại từ ngoài. Cái tên ấy không phải của người thân hay bạn bè mà là tên của chị Nguyệt. Bà Chi bước ra ngoài và ngay khi bà nhìn lên cây cầu, bà thấy một bóng trắng mờ ảo đứng đợi, đôi mắt đỏ như máu, nhìn chằm chằm về phía bà. Bà hoảng hốt chạy vào trong nhà, nhưng tiếng gọi tên bà cứ vọng mãi trong đêm tối, khiến bà không dám bước ra ngoài cho đến sáng hôm sau. Những hiện tượng này đã trở thành nỗi ám ảnh lớn đối với người dân trong làng. Hồn ma chị Nguyệt dường như không thể yên nghỉ, và những dấu vết cô để lại vẫn tiếp tục ám ảnh những ai dám bước qua cây cầu. Mọi người tin rằng chỉ khi nào sự thật về cái chết của chị được phơi bày và vạch trần, hồn ma của chị mới có thể được giải thoát, và mọi hiện tượng kỳ lạ này mới kết thúc. Câu chuyện về hồn ma chị Nguyệt ngày càng trở nên phức tạp và đáng sợ hơn. Dân làng không còn dám bước qua cầu vào ban đêm, bởi mỗi đêm một loạt hiện tượng kỳ lạ và rùng rợn lại xảy ra, khiến họ không thể yên tâm. Một buổi chiều tối, khi ông Sơn, một người thợ mộc trong làng, đang làm việc ở xưởng gỗ của mình, bỗng nhiên ông cảm thấy không khí trong xưởng trở nên nặng nề. Cửa sổ bị đóng kín, nhưng một cơn gió lạnh bất ngờ thổi qua, làm tắt hết các ngọn đèn trong phòng. Ông nhìn ra ngoài và qua cửa kính mờ, ông thấy một bóng dáng trắng lướt qua ngoài sân. Ông vội vàng bước ra ngoài, nhưng chỉ thấy một không gian vắng lặng, không có gì bất thường. Tuy nhiên, khi quay lại vào trong xưởng, ông phát hiện chiếc búa của mình đã bị xê dịch, rơi xuống dưới sàn nhà. Điều kỳ lạ là chiếc búa này không hề rơi khi ông ra ngoài. Đầu óc ông trở nên quay cuồng với cảm giác như có ai đó đang đứng theo dõi. Cùng thời gian đó, bà Lan, một người bạn của ông Sơn, cũng gặp phải một hiện tượng đáng sợ. Vào đêm hôm đó, khi bà chuẩn bị đi ngủ, bà nghe thấy tiếng gõ cửa lạ lùng, như thể có ai đó muốn vào. Bà mở cửa ra nhưng không thấy ai, chỉ có một cơn gió lạnh ập vào làm bà rùng mình. Đột ngột, bà cảm thấy một cơn đau nhói ở ngực, như thể có ai đó đang siết chặt trái tim bà. Trong giây phút hoảng loạn, bà cố gắng hít thở sâu nhưng không thể nào thoát khỏi cảm giác ngột ngạt. Và bỗng nhiên, bà nghe thấy một tiếng thì thầm trong gió: "Tôi không thể siêu thoát." Cái tiếng nói ấy khiến bà nổi da gà và vội vàng đóng cửa lại, không dám ra ngoài cho đến sáng. Không chỉ những người trực tiếp tiếp xúc với khu vực cây cầu, mà mọi người trong làng cũng bắt đầu cảm nhận những hiện tượng lạ. Cả đêm hôm đó, những tiếng bước chân và tiếng khóc thảm thiết lại tiếp tục vang lên, khiến mọi người không thể ngủ yên. Người ta đồn đại rằng vào những đêm không trăng, hình ảnh của chị Nguyệt có thể được nhìn thấy lởn vởn bên cầu, tay cô giơ lên như thể đang tìm kiếm ai đó. Có một đêm, anh Bình, một người đi làm về khuya, thấy một bóng trắng đứng giữa cầu. Anh tiến lại gần và hỏi: "Chị Nguyệt, chị là ai?" Bất ngờ, bóng trắng quay lại và chỉ thẳng tay về phía anh. Cảm giác lạnh lẽo bao trùm và anh thấy cơ thể mình như bị đóng băng. Đến khi anh kịp hoảng hốt quay lại chạy, bóng trắng biến mất vào không khí lạnh giá. Những hiện tượng kỳ lạ này càng làm tăng thêm nỗi sợ hãi cho người dân trong làng. Không ai có thể lý giải được tại sao những chuyện này lại xảy ra. Họ chỉ có thể tin rằng hồn ma chị Nguyệt vẫn còn quanh quẩn ở đó, không thể siêu thoát. Mọi người vẫn chờ đợi một sự giải thoát cho chị, nhưng không ai biết liệu sự thật về cái chết của chị có bao giờ được làm sáng tỏ, và liệu hồn ma chị có được yên nghỉ hay không. Với những hiện tượng kỳ lạ ngày càng gia tăng, dân làng bắt đầu cảm nhận được sự hiện diện của hồn ma chị Nguyệt mọi lúc mọi nơi. Không chỉ ở cây cầu, bóng dáng của chị dường như đã theo sát mọi ngóc ngách trong làng. Một tối nọ, bà Thảo, một người cao tuổi trong làng, kể lại rằng khi bà đang đi qua chợ đêm, bà bỗng nghe thấy tiếng bước chân phía sau mình. Lạ lùng thay, khi bà quay lại, chỉ thấy một bóng người phụ nữ mặc áo dài trắng đứng đằng xa, khuôn mặt mờ ảo trong bóng tối. Bà cố tiến lại gần, nhưng bóng dáng ấy lại biến mất ngay lập tức. Tuy nhiên, khi quay lại về nhà, bà phát hiện trên cửa sổ của mình có một dấu vết lạ. Đó là những vết tay nhòe, giống như nước mắt đọng lại trên kính. Những dấu vết này không thể là của ai khác ngoài chị Nguyệt, bởi bà nhớ rõ đôi mắt của chị lúc còn sống, lúc nào cũng ướt đẫm vì nước mắt. Từ đó, những hiện tượng lạ lùng càng diễn ra nhiều hơn. Đêm đó, ông Hải, một người đi thu hoạch lúa muộn, khi đang đứng dưới cây cầu,
bỗng nghe thấy tiếng rì rào của một đám mây đen bao phủ trên cao. Một cơn gió lạnh thổi qua, khiến ông cảm thấy như có ai đó đang đứng cạnh mình. Đột ngột, ông nghe thấy tiếng gọi tên mình vang lên trong gió. Giọng nói đó không phải của ai khác ngoài chị Nguyệt. Ông Hải sợ hãi quay lại. Nhưng khi ông nhìn về phía cầu, không thấy gì ngoài bóng tối mờ mịt. Tuy nhiên, khi bước đi, ông cảm thấy có một bàn tay lạnh lẽo đặt lên vai mình, khiến ông giật mình và không dám quay lại nữa. Một lần khác, chị Mai, một người dân trong làng, đang nấu cơm trong bếp thì bỗng nghe thấy tiếng trẻ con khóc. Chị vội vã chạy ra ngoài, tưởng rằng có chuyện gì xảy ra, nhưng khi nhìn xung quanh, chị chỉ thấy một bóng người phụ nữ đứng dưới bóng cây. Bóng dáng ấy quay lưng lại với chị, nhưng chị cảm nhận được đôi mắt đỏ ngầu đang nhìn chằm chằm về phía mình. Lúc này, chị vội vàng quay vào nhà, nhưng khi vừa quay lại, bà thấy chiếc đèn dầu trên bàn bỗng dưng tắt ngấm. Đôi mắt của chị Nguyệt, mặc dù không nhìn thấy rõ, vẫn ám ảnh chị trong suốt đêm hôm đó. Những hiện tượng này đã khiến mọi người trong làng càng ngày càng lo sợ và hoang mang. Không ai dám bước qua cầu vào ban đêm và nhiều người đã bắt đầu từ bỏ các hoạt động thường ngày vào buổi tối, chỉ vì những hiện tượng kỳ lạ không thể giải thích. Những vết chân in trên đất, những tiếng cười khúc khích và những lời thì thầm đầy đau khổ trong gió, khiến cho không gian nơi đây trở nên nặng nề, u ám. Người dân tin rằng chỉ khi nào cái chết oang khuất của chị Nguyệt được giải quyết, hồn ma của chị mới có thể yên nghỉ và những hiện tượng kỳ lạ này mới chấm dứt. Dù đã có nhiều lời đồn đại và hiện tượng kỳ lạ xảy ra liên tục, hồn ma của chị Nguyệt vẫn không hề rời xa làng. Mỗi đêm, sự hiện diện của chị lại càng trở nên rõ ràng hơn, khiến cho mọi người không thể sống yên ổn. Một buổi tối, khi anh Minh, một người thanh niên trong làng, đang đi thả diều gần cây cầu, anh bỗng nghe thấy tiếng vỗ cánh rất mạnh từ phía sau lưng mình. Anh quay lại, nhưng không thấy gì ngoài bóng tối dày đặc. Tuy nhiên, ngay khi anh tiếp tục đi, anh cảm nhận được một luồng gió mạnh thổi qua người, như thể có ai đó đang đứng rất gần, nhưng không thể nhìn thấy. Cảm giác này càng lúc càng trở nên rõ rệt. Anh có thể nghe thấy tiếng thở nặng nề, như thể có ai đó đang đứng cạnh mình. Lúc này, anh vội vàng chạy về nhà, và khi quay lại, anh phát hiện chiếc diều mà anh đang thả bị xé toạc ra, mặc dù không có gió lớn. Từ sau sự việc đó, anh Minh không dám ra ngoài vào ban đêm nữa. Tuy nhiên, anh không phải là người duy nhất trải qua những hiện tượng kỳ lạ. Chị Mai, một phụ nữ sống gần khu vực cầu, đã kể lại một câu chuyện rùng rợn. Một đêm, khi chị đang ngồi trong nhà, một tiếng gõ cửa vang lên. Chị mở cửa, nhưng không thấy ai. Đột ngột, chị cảm thấy một hơi thở lạnh lẽo phả vào mặt mình. Cả căn nhà bỗng dưng trở nên tối đen, và lúc này, chị thấy bóng hình một người phụ nữ trong chiếc áo dài trắng đứng ngay trước mặt. Người phụ nữ đó không nói gì, chỉ nhìn chị chằm chằm. Khi chị mở miệng hỏi, "Chị là ai?" thì người phụ nữ ấy chỉ cười nhẹ, rồi biến mất ngay lập tức, để lại một cảm giác lạnh buốt trong không gian. Cùng lúc đó, ông Cường, một người lớn tuổi trong làng, đã chia sẻ một trải nghiệm khó quên. Khi ông đang đi bộ qua cầu vào một đêm không trăng, ông bỗng nghe thấy một tiếng thở dốc, như thể ai đó đang cố gắng tìm kiếm một ai đó. Ông quay lại và chỉ thấy một bóng trắng mờ mịt đứng giữa cầu, đôi mắt đỏ ngầu, nhìn ông đầy ám ảnh. Ông không kịp hoảng hốt mà lập tức quay lưng lại chạy về nhà. Khi về tới cửa, ông nhìn vào đôi tay của mình và phát hiện trên đó có những vết xước sâu, mặc dù ông không hề nhớ đã va vào đâu. Với mỗi hiện tượng lạ tiếp diễn, dân làng càng thêm lo sợ. Cây cầu, nơi đã xảy ra cái chết oan uổng của chị Nguyệt, dường như đã trở thành điểm nóng cho những điều huyền bí không thể giải thích. Hồn ma của chị, với những dấu hiệu ngày càng rõ ràng, không ngừng làm đảo lộn cuộc sống bình yên của người dân. Họ không dám bước qua cầu vào ban đêm, và chỉ có những người giàu lòng can đảm mới dám đối diện với nỗi sợ hãi đó. Có lẽ, chỉ khi sự thật về cái chết của chị Nguyệt được hé lộ và vong hồn chị được giải thoát, thì những hiện tượng kỳ lạ này mới chấm dứt. Nhưng liệu người dân trong làng có đủ can đảm để đối mặt với sự thật và giúp chị Nguyệt yên nghỉ? Câu hỏi này vẫn còn bỏ ngỏ, và nỗi ám ảnh hồn ma của chị Nguyệt tiếp tục làm dấy lên sự sợ hãi trong lòng mọi người. Dù nhiều người trong làng đã cố gắng lờ đi những hiện tượng kỳ lạ, nhưng sức mạnh của hồn ma chị Nguyệt ngày càng mạnh mẽ hơn. Không chỉ ở cây cầu hay quanh khu vực nhà chị, mà bây giờ những hiện tượng lạ bắt đầu xuất hiện ngay cả trong chính những ngôi nhà của người dân.
Một đêm, ông Hòa, một thợ rèn trong làng, đang làm việc muộn trong xưởng. Khi ông cắm cúi rèn sắt, bỗng nhiên một luồng gió lạnh ùa vào, làm tắt hết đèn dầu. Ông chật vật gắng bật lại ánh sáng, nhưng chỉ khi đèn sáng trở lại, ông mới nhận ra rằng một chiếc búa nặng của ông đã biến mất. Tưởng là do mình sơ ý, ông tìm kiếm xung quanh nhưng không tìm thấy gì. Đến sáng hôm sau, chiếc búa ấy xuất hiện ở ngay giữa xưởng, nằm trên bàn làm việc của ông như thể ai đó đã đặt lại. Điều kỳ lạ là không có dấu vết nào của ai đã vào xưởng đêm qua. Ông cảm thấy lo lắng và không thể giải thích được hiện tượng này. Một tối khác, bà Vân, một người phụ nữ trung niên trong làng, đang nấu ăn thì nghe thấy tiếng cười khúc khích của trẻ con vang lên từ ngoài vườn. Bà ngạc nhiên bởi trong nhà chỉ có bà và chồng, không có trẻ em nào. Khi bà bước ra vườn, bà thấy một bóng trắng đứng ở cuối con đường dẫn ra cây cầu. Bà gọi lớn, nhưng bóng trắng đó chỉ lặng lẽ quay lại nhìn bà một cách lạnh lẽo, rồi biến mất vào bóng tối. Tiếng cười vẫn tiếp tục vang vọng trong gió, càng lúc càng rõ ràng hơn, như thể có một đứa trẻ đang trêu đùa. Đến ngày hôm sau, bà Vân phát hiện trên cửa sổ nhà mình một dải tóc dài, đen nhánh, mỏng manh và hơi ướt. Bà rùng mình khi nhận ra dải tóc đó giống hệt như tóc của chị Nguyệt. Điều này làm bà tin rằng hồn ma chị Nguyệt vẫn đang quanh quẩn, không thể siêu thoát và đang tìm kiếm người giúp đỡ. Cùng lúc đó, ông Lâm, một người chăn trâu, kể lại một hiện tượng mà ông không thể quên. Vào đêm đó, khi ông đang ngủ trong căn nhà nhỏ của mình, ông bỗng cảm thấy một lực mạnh kéo chân mình xuống khỏi giường. Mặc dù cố gắng giữ lại, nhưng cơ thể ông không thể cử động. Lúc này, ông cảm thấy như có một người nắm lấy chân mình, kéo đi. Chỉ khi ông cố gắng gắng sức, ông mới có thể thả lỏng và tỉnh dậy. Nhưng khi ông thức dậy, ông thấy trên sàn nhà một dấu vết giống như dấu chân người, mặc dù không có ai khác trong phòng. Tất cả những hiện tượng này khiến dân làng càng thêm hoang mang. Hồn ma của chị Nguyệt sau khi chết oan không thể an nghỉ. Những dấu vết mà chị để lại trong nhà người dân chỉ càng làm tăng thêm sự lo sợ. Dường như những oan hồn chưa được giải quyết sẽ tiếp tục quấy rối, làm đảo lộn cuộc sống bình yên của cả làng. Mọi người bắt đầu tin rằng chỉ khi sự thật về cái chết của chị Nguyệt được phơi bày, những hiện tượng tâm linh này mới có thể chấm dứt. Một đêm, khi mưa rơi tầm tã, một nhóm người trong làng đã quyết định tụ tập ở nhà ông Hải để thảo luận về những hiện tượng kỳ lạ. Họ cùng nhau ngồi quanh bếp lửa, kể lại những trải nghiệm ma quái mà mình gặp phải. Nhưng khi câu chuyện vừa bắt đầu, mọi thứ trong phòng bỗng chao đảo và ngọn lửa trong bếp tắt ngấm. Cả căn phòng chìm trong bóng tối, chỉ còn nghe thấy tiếng mưa ngoài cửa sổ. Chị Lan, một phụ nữ trong nhóm, đứng dậy định đi ra ngoài lấy đèn dầu, nhưng khi cô vừa đến cửa, cô cảm thấy có ai đó nắm lấy tay mình, kéo lại. Bị hoảng sợ, chị quay lại nhìn, nhưng chỉ thấy một bóng người mờ ảo đứng đối diện mình. Đó là bóng dáng của một người phụ nữ mặc áo dài trắng, tóc dài đen như màn đêm. Mặc dù không thể nhìn rõ khuôn mặt, nhưng chị Lan cảm nhận được đôi mắt đỏ ngầu, đầy đau đớn và thù hận nhìn chằm chằm vào mình. Chị hoảng hốt kêu lên, khiến cả nhóm còn lại chạy ra ngoài. Nhưng khi họ quay lại nhìn, bóng hình đó đã biến mất. Dù vậy, những vết tay lạnh lẽo trên cửa nhà vẫn khiến mọi người không khỏi sợ hãi. Họ không dám quay lại căn phòng mà chọn ra ngoài, ngồi dưới mái hiên, nơi ánh sáng từ đèn dầu vẫn còn le lói. Cùng lúc đó, anh Tùng, một thanh niên trong làng, sau khi nghe kể lại câu chuyện, quyết định đến cây cầu để tìm hiểu sự thật. Anh muốn chứng minh rằng những lời đồn chỉ là hoang tưởng. Tuy nhiên, khi anh bước đến gần cầu, bỗng nhiên anh cảm thấy một cơn lạnh buốt xâm chiếm cơ thể. Cảm giác như có ai đó đang đứng ngay phía sau mình, theo dõi anh từng bước. Anh quay lại, nhưng chẳng có gì ngoài bóng tối. Tuy nhiên, khi anh quay đi, anh lại nghe thấy tiếng bước chân vang lên đều đặn theo sau. Anh bắt đầu hoảng sợ, không dám quay lại và vội vã rời khỏi cầu. Nhưng ngay khi anh quay về nhà, anh phát hiện trên tay mình có những vết xước dài, mặc dù anh không hề va chạm vào vật gì sắc nhọn. Những vết xước này giống hệt như dấu vết mà người ta thấy trên da khi bị kéo đi mạnh mẽ. Những hiện tượng kỳ lạ không dừng lại ở đó. Hồn ma của chị Nguyệt dường như đang ám ảnh cả những người mạnh mẽ nhất trong làng. Những ai dám đối diện với chị đều bị ám ảnh bởi những hình ảnh, âm thanh kỳ lạ, không thể giải thích. Người dân trong làng bắt đầu tin rằng hồn ma chị Nguyệt không chỉ muốn trả thù mà còn tìm cách nhắc nhở họ về một tội ác chưa được đền đáp. Những hiện tượng này
ngày càng trở nên khó kiểm soát, khiến cho mọi người không thể sống yên. Nỗi sợ hãi bao trùm khắp nơi, và có vẻ như chỉ khi hồn ma chị Nguyệt được giải thoát, sự yên bình mới quay lại với làng. Nhưng liệu ai sẽ đủ can đảm đứng lên đối diện với nỗi sợ đó? Câu trả lời vẫn là một ẩn số, và hồn ma của chị Nguyệt vẫn lẩn khuất đâu đó, chờ đợi sự giúp đỡ. Một đêm, bà Xuân, người cao tuổi trong làng, nghe thấy tiếng khóc thảm thiết từ cây cầu nơi chị Nguyệt đã chết. Bà quyết định đi tìm hiểu. Khi đến gần cầu, bà thấy một bóng trắng mờ ảo đứng lặng lẽ trên mặt nước, đôi mắt đỏ ngầu nhìn chằm chằm vào bà. Cảm giác lạnh lẽo bao phủ, bà cố quay lại nhưng không thể cử động. Một lực mạnh giữ chặt bà khiến bà chỉ có thể đứng nhìn. Khi bà gọi tên Nguyệt, tiếng gió rít đáp lại và bóng hình biến mất ngay lập tức. Sáng hôm sau, bà Xuân phát hiện những vết tay đỏ trên vạt áo mình, giống như bị ai đó nắm lấy. Tương tự, ông Hoàn, một thợ mộc trong làng, cũng gặp phải hiện tượng kỳ lạ. Đêm đó, ông nghe thấy tiếng gõ cửa, nhưng khi mở cửa, chỉ thấy một đám sương mù và một bóng người mờ ảo bước qua. Sau đó, ông tìm thấy một chiếc khăn lụa trắng trên giường, có mùi hoa nhài và những vết máu đỏ kỳ lạ. Những hiện tượng này càng làm tăng nỗi sợ hãi trong làng. Dân làng bắt đầu tin rằng hồn ma chị Nguyệt không chỉ muốn trả thù, mà còn đang tìm cách nhắc nhở họ về sự bất công mà chị phải chịu đựng. Sự lo sợ bao trùm và mọi người bắt đầu tìm đến những người có khả năng giao tiếp với linh hồn để giúp chị Nguyệt siêu thoát.